Đấy, còn cái đũa đẹp kia. Giờ bà con nha, ai trồng dưa hấu nha, trồng vào chai 5 lít. Chiều lắm, chiều là khó quá đây mà. Một khi bỏ đất xong người ta tiến hành cây trồng này. Thấy được trồng nhanh không? 2 tháng sau là ta có rau có dưa hấu thu hoạch nha. Giờ ta bắt đầu đấy. Xong rồi nha, 2 tháng sau mọi người chờ kết quả của tôi nha. Đó các bạn nha. Ngày ngày đến ngày ta tỉa ngọn cho nó ra trái này. Đây nó là được 20 ngày rồi. Thì người ta ngắt ngọn cho nó cầm chồi để có một cây ta lấy 2 nhánh. Đây này, lý do các bạn biết sao là tôi ngắt ngọn hay không? Giờ các bạn theo dõi tôi ngắt đây là những kết quả các bạn sẽ biết nha. Đây, ta để 1 nhánh 2 nhánh này. Đấy, tỉa ngọn ra đi. Đấy. 1 này, 2 này, cái ngắt này. Đấy. Cây ta để 2 nhánh này. 1 này, 2 này. Rồi ngắt này. Cây nào cũng thấy hết. 1, 2. Đấy. Mỗi cây ta để 2 nhánh này nha, 2 nhánh lá. Lá 1, lá 2 là ta ngắt. Đấy, cái nào cũng thấy 1, 2. Thêm những cái mầm tốt mập là để lại cái ông để 2 mầm nhé. Đây là nó lên trước cao. Thế.
cắt đi nha. Thế nhánh mình có thể lên trên đây này. Ngắt xong người ta để một thời gian này nó bò ra cỏ. Đây là 2 nhánh này nha. Nhưng mà bà để 3 nhánh là sau quả nó nhỏ và không kết quả đâu. Cây ra chỉ có được phép có 2 nhánh. Còn tốt này là chào các bạn nhé. Là đến ngày dưa tôi làm giàn cho dưa leo này. Đây là dưa hấu này. Đây làm giàn cái này nhé. Dưa bây giờ nó dài này nè. Đấy, ngọn dài này là chỉ cái tầm lên tầm này là có quả này. Đấy, hơn mét là có quả. Đây tôi làm giàn này nha, nó leo nha. Làm dàn cho dưa leo nha. Đây dưa leo từ đây là làm cho leo để cho đạt nhiều quả. Đấy. Đây, giờ ta làm xong dàn rồi nhá. Đấy, giờ ta sẽ bắt cây cho nó leo này. Đấy, bà con thấy có đẹp không? Bà con ta cứ bắt cái này nó leo thôi nha. Đấy. Leo ra sau ta lại chỉnh đại lần nữa. Đây này, bà con thấy ngọn lên đây nha. Cỏ này này, cỏ con đây. Đấy. Đấy. Mai bên kia là ra hoa. Rồi đây cuối cùng nha, bà con nhớ nha, trời đang chuẩn bị đổ mưa rồi nha. Đấy. Để tôi mắc hết cả ngọn lên này. Nào là anh đi có leo lên thôi. Đấy, bà con thấy. Rồi giờ ta thủ phấn cho hoa nha. Cái hoa nào nó to cái giờ ta chấm tất cả hoa cái vào hoa đực nha. Đó, bà con đây. Hoa này đang vàng.
giờ lấy ra hoa cái người ta thủ phấn này, sau này có nào tua là nhúa này người ta để lại này, có nào nhúa người ta vật nó đi. Chào bà con nhé, như đây là chuẩn bị đến ngày thu hoạch rồi này, đây bà con xem này, khoảng 10 ngày đó là ta thu hoạch nhé, đấy, 2-3 ngày mà có một này, đấy, mỗi cây ta để 1-2 cỏ đây nha, cỏ này là đẹp cực luôn này. Đấy, chưa, cây đẹp cực. Con đang nhìn cái này nha, nó đang nhỏ ở này đó, sau lớn lên nó phát triển này nó dài cái này nha, đấy. Đây là mấy quả này là tôi đang bịch lại ong nó đút rồi tôi chưa mở đâu. Đấy là con đây con đấy, con thấy chưa, con đợi 10 ngày nữa là thu hoạch cùng tôi nhé. Chào nhé. Xin chào khán giả đang xem kênh tôi nhé. Ra đến ngày thu hoạch về tôi làm như là hệ thống như là rất là chiều này. Nay là hơn 2 tháng rồi, nay là đây bà con mà khán giả có thấy làm sao mà cây nó héo này không? Héo là để cho quả này nó được nhiều nước và đũa nên là phải để héo, thì khoảng tầm 3-5 ngày người ta thu hoạch. Đấy thì nó mới đũa ăn mới ngon. Đây bà con có thấy dưa thì trồng bà con thấy thích không? Quả một cây một quả này nha. Để 2 quả thì nó béo, mà để một quả thì khoảng tầm 2-3 cân. Đấy. Thì, đây là ta thu hoạch. Và bà con thu hoạch cùng tôi nhé. Đây, nay tôi thu hoạch này và bà con
còn theo mấy cây nhỏ mà tôi đã làm lên tôi đưa anh thoải mái nha. Tôi bữa sẽ cho bạn một đấy, còn cái đũa đẹp kia. Các bạn trồng này ăn ngon nhé.